Mồi cá chép hồ tự nhiên Để làm mồi câu cá chép hồ tự nhiên cần có các nguyên liệu sau Khoai lang 200 g Bột mì 300 g Cám chim 150 g Chuối tiêu chín một quả Cách làm Chuối bóc vỏ, dầm nát Khoai lang rửa sạch luộc chín rồi bóc nát Trộn đều khoai, chuối và bột mì Cám chim sau đó vo thành viên tròn Bài mồi câu cá chép hồ tự nhiên khá đơn giản Nhưng chắc chắn nó sẽ giúp ích rất nhiều cho các cần thủ khi đi câu